đài truyền hình SBTN Texas xin trân trọng kính chào quý khán giả. Kính thưa quý vị, Thanh Xuân đang có mặt tại chùa Đào Quang, thành phố Garland, Texas để gửi đến quý vị những hình ảnh đón giao thừa, đón mùa xuân. Và mọi người ở đây, tất cả những Phật tử đã đến tề tựu rất đông đủ. Thanh Xuân xin mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ống cúng ngày giao thừa ngày hôm nay. Nghe lời dạy của muôn tâu bệ hạ, kính bẩm Ngọc Hoàng, gia đình hạ thần là hai ông táo, bà xã quên mão nên không tiện vào. Cuối trước điện trào là táo đạo quan diện kiến bệ hạ. Dập đầu bái kiến cái mà bái kiến lung tung xe. Miễn lễ bình thân hạ giới thì rần táo chùa chắc có khác, nói không khoác lác ta sẽ hưởng cho. Tiên nữ hãy lo trà nước nghe. Không dám lần khần thần sinh tưng mạng, năm qua thanh thản bá tánh tu hành, Phật tử nhiệt thành đạo quan tìm tới. Năm nay năm tuổi của sư chủ trì, làm việc chi cũng thành công tốt. Công tốt lung tung xèn. Truyền hình SBTN Texas xin trân trọng kính chào quý khán giả. Kính thưa quý vị, Thanh Xuân đang có mặt tại chùa Đạo Quang, thành phố Garland, Texas để gửi đến quý vị những hình ảnh rất đẹp, rất là vui trong mấy ngày Tết Trung Thu. Con gái thì có thể là con gấu hoặc là con mèo, con nghĩ là cái đó là quán chạy như thế này. Như vậy thì cái nào là cái mà em thích nhất? Em thì thích con dê màu tím. Được tin đau buồn, Đại lão Hòa thượng Tịnh Đức, nguyên phó tăng thống giáo hội Phật giáo Tăng già Nguyên Thủy Hải ngoại, viện chủ chùa Đạo Quang Garland, Texas, đã viên tịch vào lúc 8 giờ 27 phút tối ngày 7 tháng 1 năm 2022, nhằm ngày mùng 5 tháng Chạp năm Tân Sửu tại chùa Đạo Quang Garland, Texas, hưởng thọ 78 tuổi. Toàn thể ban giám đốc và nhân viên của đài truyền hình SBTN Texas và Radio Sài Gòn Dallas 1600 AM xin thành kính chia buồn cùng chùa Đạo Quang và đại tăng quyến, nguyện cầu mười phương tam bảo chư thiên hộ trì cho hương hồn cố đại lão hòa thượng Tịnh Đức sớm phiêu diêu nơi cõi Phật. Thành kính phân ưu. Thank you.
Đây là một bài thơ ngắn của Hòa Thượng Tịnh Đức gửi đến các Phật tử. Cũng như đêm hết lại qua ngày, khi lao người mệt dừng chân nghỉ, tạo mãi chim buồn của cánh bay, thoát tục âm rừng hồn thanh nhẹ, trải chi sợi tóc chuyện thêm rầy. Ta không gì mất, không gì được, về ngủ bờ lao mây trắng bay. Cũng như đêm hết lại qua ngày, khi lao người mệt dừng chân nghỉ, tàu mãi chim buồn của cánh bay, thoát tục âm rừng hồn thanh nhẹ, trải chi sợi tóc chuyện thêm rầy. Ta không gì mất, không gì được, về ngủ bờ lao mây trắng bay. Nửa đêm nghe tiếng gọi đò, trời ơi. Thầy chưa đi được, thầy ở lại với tụi con. Dạ. Dạ, con chúc thầy. Thầy chứ. Dạ, dạ. Thầy xin bác thầy cho tụi con đi để thầy nghỉ ngơi. Dạ. Dạ. Thầy chứ. Năm nay bốn chết thích ca mô đi vào. Dạ. Xin chào thầy. Dạ. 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 Mấy ngày nữa tụi con lại thầy. Dạ. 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 Chúc bạn vui ha. Chúc bạn vui. Vẫn mỉm cười qua những đổi thay, cũng như đêm hết lại qua ngày, đi lâu người mệt dừng chân nghỉ, đầu mãi chim buồn vỗ cánh bay, thoát tục am rừng hồn thanh nhẹ, chẻ chi sợi tóc chuyện thêm rầy, đã không gì mất, không gì được, về ngủ bờ lâu mây trắng bay. Và bây giờ là bài thơ Trăng và Ta của thầy Tịnh Đức. Trăng từ nguyên thủy gặp ta, ta từ nguyên thủy cũng đã biết trăng. Đêm nay trăng sáng ngày rằm, trăng vằng vặc xuống cõi trần tìm ta. Ta nay tuổi đã xế tà, làm xong chút việc là ta lìa đời, rồi ta chuyện tiếp làm người, trăng tròn lại khuyết trên trời đời ta. Trăng từ nguyên thủy gặp ta, ta từ nguyên thủy cũng đã biết trăng. Tỷ năm sau, tỷ năm sau, trăng vụn vỡ mà ta lang thang giữa ngân hà tìm trăng. Thế gian đâu có thường hằng, có sanh có diệt,
có thăng có trầm. Quen nhau còn chuộc nghĩa ân, mến nhau còn chuộc tình thân luân hồi. Mãi thương nhau, mãi thương nhau, mãi thương nhau, mãi thương nhau. Ta nay tôi đã dễ ta
bài thơ Một kiếp phù sinh của thầy Tình Đức. Phù sinh nợ, phù sinh duyên, quặng gánh ưu tư nhập đào thiền. Nửa đêm bừng tỉnh trên giường mộng, chợt biết ra mình thoát đạo điên. Thoát đạo điên hề đời ta thênh thang, hết say sưa hề hồn ta mơ màng. Nam kha một giấc hề ta miên mang, mộng hay thực hề lòng ta bàng hoàng. Vô sương dạ mộng kiếp nhân sinh, tay trắng hài nhi bướm hòa mình. Phù kiều mấy đoàn đời trôi nổi, cập bến thuyền môn tắt bền tình. Chèo thuyền bát nhà vào thông dông, chờ ánh trăng khuya sáng rực sông. Lâng lâng trần nhiệm lòng vô nhiệm, thế sự thăng trầm vàng sự không. Bồ đề một chuỗi của thầy ba, nhiếp niệm hồng danh hiểu đào vàng. Nam mô thương niệm tâm thương tình, tâm thương tình hề phiền nào ta. Chuyện mê khai ngộ trầm luân dứt, biển đời thôi đồng biển mê sang. Bồ đề một chuỗi của thầy ban, nhiếp niệm hồng danh hiểu đào vàng. Nam mô thương niệm tâm thương tình, tâm thương tình hề phiền nào ta. Chuyện mê khai ngộ trầm luân dứt, biển đời thôi đồng biển mê xa. Phù sinh nở, phù sinh duyên.
nhiều mây đoan đời trôi nổi. Cập bến thuyền mô tách bên trăng khuya sang rực sâu, lắng lắng chân nhiệm lòng vô nhiệm, thế sự thăng trầm vạn sự không. Bồ đề một chuỗi của thầy bà thank you.
cũng như đêm hết lại qua ngày. Khi lâu người mệt dừng chân nghỉ, tàu mãi chim buồn của cánh bay, thoát tục âm rừng hồn thanh nhẹ, trải chi sợi tóc chuyện thêm rầy. Ta không gì mất, không gì được, về ngủ bờ lao mây trắng bay. Wow.